khi những conquistador người Tây Ban Nha khám phá ra châu Mỹ, họ đã tìm ra một mảnh đất hoàn toàn mới, mà từ đó, cường quốc số 1 thế giới đã ra đời. Và biểu tượng quốc gia của nước Mỹ cũng thể hiện vị thế siêu cường của họ trên bầu trời thế giới. Tuy nhiên, từ trước khi nước Mỹ được thành lập, đây đã là một biểu tượng vô cùng linh thiêng đối với các bộ lạc thổ dân Bắc Mỹ. Mình là Lương, và hôm nay hãy cùng mình tìm hiểu về biểu tượng quốc gia của đất nước hùng mạnh nhất thế giới. Hoa Kỳ nằm tại khu vực Bắc Mỹ, có thủ đô là Washington DC, viết tắt của District of Columbia, được đặt theo tên của tổng thống đầu tiên George Washington và nhà hàng hải đã khám phá ra châu Mỹ Christopher Columbus. Nhưng những chủ nhân đầu tiên của vùng đất này thực ra lại là các thổ dân bản địa Bắc Mỹ, trong tiếng Anh là Indian, dịch ra có nghĩa là người Ấn Độ. Vì khi Columbus đến đây vào năm 1492, ông đã lầm tưởng rằng mình đã cập bến Ấn Độ. Trong tiếng Việt, từ này được dịch là người Anh điên hoặc người da đỏ, mặc dù họ không phải người Anh, không bị điên và da cũng không hề đỏ. Cũng như nơi đầu tiên mà người Pháp đặt chân đến Việt Nam là bán đảo Sơn Trà, thì nơi mà người Tây Ban Nha đã định cư ở Mỹ là bán đảo Florida. Người Pháp đến đây cũng lập nên vùng Louisiana, đặt theo tên của vua Louis XIV vĩ đại. Còn người Anh thì lập nên bang Virginia, đặt theo tên của nữ vương đồng trinh Elizabeth đệ nhất vào năm 1607. Và chính những người Anh này đã nổi dậy chống lại nước Anh, lập nên 13 bang đầu tiên của Hoa Kỳ vào ngày 4 tháng 7 năm 1776, ngày quốc khánh của nước Mỹ. Vì vậy mà ngày nay người Mỹ mới nói tiếng Anh chứ không phải tiếng Tây Ban Nha hay tiếng Pháp. Vì là một quốc gia sinh sâu đẻ muộn, nước Mỹ đã học hỏi được những bài học xương máu quý giá từ lục địa già châu Âu về việc xây dựng, quản lý đất nước, và từ đó trở thành một siêu cường toàn cầu, có tầm ảnh hưởng văn hóa đại chúng rộng rãi đến toàn thế giới. Và bây giờ, chúng ta sẽ cùng điểm qua lịch sử nước Mỹ thông qua những biểu tượng, những nhân vật trên đồng tiền đô la quen thuộc. Vị tổng thống đầu tiên của nước Mỹ là George Washington, là vị tướng tổng tư lệnh đã lãnh đạo quân đội Mỹ giành chiến thắng trong cuộc cách mạng Hoa Kỳ, giành độc lập từ đế quốc Anh. Vì thế ông được vinh danh trên tờ $1 và mặt sau là quốc huy chính thức của nước Mỹ. Trên tờ $2 là một trong 7 người tranh lập quốc của Hoa Kỳ là Thomas Jefferson. Ông cũng là tổng thống đời thứ 3, người đã soạn thảo nên bản tuyên ngôn độc lập Hoa Kỳ và trình nó lên Quốc hội vào năm 1776. Trên tờ $5 là nhân vật biểu tượng cho sự bình đẳng giữa người da trắng và da màu. Vị tổng thống đời thứ 16 đã kết thúc cuộc nội chiến Hoa Kỳ vào năm 1865, Abraham Lincoln. Ông đã dẫn dắt liên bang miền Bắc chiến thắng trước những chủ nô của miền Nam, kết thúc chế độ nô lệ da đen tàn khốc kéo dài hàng trăm năm. Tờ $10 tượng trưng cho nền kinh tế tài chính hùng mạnh nhất thế giới, với hình ảnh của Bộ trưởng Ngân khố đầu tiên Alexander Hamilton và tòa nhà Ngân khố Hoa Kỳ. Tổng thống đời thứ 7 Andrew Jackson là nhà sáng lập của đảng Dân Chủ, chính đảng đầu tiên của nước Mỹ. Vì thế mà ông có mặt trên tờ $20. Biểu tượng con lừa của đảng Dân Chủ cũng là từ Andrew Jackson mà ra, khi ông bị những đối thủ của mình sỉ nhục gọi là jackass, vừa có nghĩa là thằng ngu nhưng vừa có nghĩa là con lừa. Tuy nhiên, đảng Dân Chủ lại rất thích hình ảnh con lừa vì nó gắn với những người dân lao động bình thường, nên từ đó con lừa đã trở thành biểu tượng của đảng Dân Chủ. Trong khi đó, trên tờ $50 lại là một đại diện của đảng Cộng Hòa, Ulysses Grant, vị tướng tổng tư lệnh uy nghiêm của quân đội miền Bắc trong thời kỳ nội chiến Mỹ, và chính ông cũng trở thành tổng thống Mỹ đời thứ 18. Biểu tượng con voi của đảng Cộng Hòa cũng bắt nguồn từ Grant, khi ông suýt trở thành tổng thống duy nhất ứng cử nhiệm kỳ thứ 3 vào năm 1880 và bị chỉ trích là một con voi to lớn, hùng mạnh nhưng lại lạm dụng quyền lực. Và cuối cùng trên tờ $100 là người cha lập quốc được các sử gia gọi là người Mỹ đầu tiên, Benjamin Franklin, mặc dù ông chưa từng trở thành tổng thống Mỹ. Đó là bởi vì Franklin là người đầu tiên có những ý tưởng đấu tranh giành độc lập và tự do cho nước Mỹ. Ông cũng xây dựng hệ tư tưởng cốt lõi cho nước Mỹ trong cả bản tuyên ngôn độc lập và hiến pháp Hoa Kỳ tại cố đô Philadelphia. Tuy nhiên,
Trong số tất cả các biểu tượng đã xuất hiện trong lịch sử Hoa Kỳ, thì biểu tượng quốc gia chính thức của nước này được công nhận bởi hiến pháp là con đại bàng đầu trắng. Khác với loài đại bàng vàng ở châu Âu chủ yếu sống trên cạn, đại bàng đầu trắng là một loài đại bàng biển và chỉ phân bố ở những vùng ao hồ, sông ngòi và ven biển của Bắc Mỹ để săn cá. Chúng có thị lực vào hàng tốt nhất thế giới động vật, có thể phát hiện ra con mồi từ hàng cây số. Vì thế mà trong văn hóa phương Tây, nó tượng trưng cho khả năng thấu thị tất cả mọi thứ, cũng giống như biểu tượng thiên nhãn của Chúa Trời trên tờ $1. Đại bàng đầu trắng thực sự là một thế lực siêu cường trong tự nhiên. Với cái đầu trắng nổi bật, sải cánh dài cùng cái mỏ và cặp móng vuốt sắc nhọn, nó không có đối thủ trên bầu trời của nước Mỹ. Vì thế mà đại bàng đầu trắng không việc gì phải tự đi săn mồi, mà chúng thường sẽ trực chờ cơ hội đoạt lại cá từ những con chim biển nhỏ hơn. Chính vì tập tính này của đại bàng đầu trắng mà nhà lập quốc Benjamin Franklin trong một lá thư gửi cho con gái mình đã gọi chúng là những kẻ cắp hèn hạ, vô đạo đức và lười biếng. Mặt khác, ông lại đề cao loại gà Tây, gọi chúng là loài chim đáng kính và dũng cảm hơn nhiều. Vì vậy mà ở Mỹ tồn tại một giai thoại nổi tiếng rằng tất cả các nhà lập quốc đều yêu mến biểu tượng quốc gia đại bàng đầu trắng, ngoại trừ một người quan trọng nhất là Benjamin Franklin. Vậy thì tại sao nước Mỹ lại đưa đại bàng đầu trắng vào biểu tượng quốc gia của mình? Đó là vì yếu tố văn hóa. Các nhà lập quốc ở thế giới phương Tây luôn bị ám ảnh về sự hùng mạnh của đế chế La Mã xưa, và kể từ khi thành Rome sụp đổ vào thế kỷ thứ 5, rất nhiều quốc gia đã cố gắng khôi phục lại ánh hào quang đó và thừa kế những di sản của La Mã, trong đó có biểu tượng đại bàng Aquila đầy vinh quang. Ở lục địa già đế chế La Mã thần thánh của người Đức và ở tân thế giới thì đó chính là Mỹ. Tuy nhiên, các nhà lập quốc Hoa Kỳ còn muốn biểu tượng quốc gia của mình phải thật sự độc đáo và khác biệt. Vì thế, họ đã lựa chọn loài đại bàng chỉ phân bố duy nhất tại Bắc Mỹ, đó chính là đại bàng đầu trắng. Do đó, biểu tượng quốc gia của Hoa Kỳ là một sự kết hợp độc đáo giữa một hình ảnh tự nhiên của Bắc Mỹ và truyền thống văn hóa từ La Mã cổ đại, là một biểu tượng đầy kiêu hãnh, tượng trưng cho quyền lực, sức mạnh, sự độc lập và giá trị cốt lõi nhất của nước Mỹ, sự tự do. Ngoài ra, con đại bàng còn nắm một bên là 13 cành ô liu, tượng trưng cho hòa bình, và một bên là 13 mũi tên, tượng trưng cho chiến tranh. Với ý nghĩa rằng nước Mỹ luôn yêu chuộng hòa bình, nhưng vẫn sẵn sàng chiến tranh bất kỳ lúc nào. Con số 13 tượng trưng cho 13 bang đầu tiên của nước Mỹ. Nhưng thật ra, từ rất lâu trước khi 13 bang đầu tiên của nước Mỹ ra đời, đại bàng đầu trắng đã là một loài chim cực kỳ linh thiêng và quan trọng trong văn hóa của những bộ lạc thổ dân Bắc Mỹ. Nó chính là nguyên mẫu của hình tượng chim sắm trong các câu chuyện huyền thoại, được khắc họa trên những cột totem của thổ dân. Đây là một sinh vật thần bí, mỗi lần đập cánh sẽ tạo ra sấm và ánh mắt của nó chiếu ra những tia sét, đem tới những cơn bão dữ dội, khủng khiếp, nhưng cũng đem lại sự sống cho những vùng đất cằn cỗi, là sứ giả của đấng sáng tạo tối cao trên trời. Trong suốt cuộc đời của mình, một người đàn ông trong bộ lạc sẽ nhận được một chiếc lông đại bàng như phần thưởng cao quý nhất cho mỗi hành động dũng cảm hy sinh vì cộng đồng của mình. Khi số lông đại bàng đã đủ nhiều, anh ta có thể kết chúng lại thành một chiếc mũ uy nghiêm, thể hiện uy tín và quyền lực của mình trong bộ lạc. Nghi lễ quan trọng nhất của thổ dân Bắc Mỹ là Sundance, vũ điệu mặt trời, diễn ra vào ngày Hạ Chí, thời điểm mặt trời nóng nhất trong năm, nhằm hiến tế cho thần mặt trời. Các thành viên trong bộ lạc xây dựng một cái cây thẳng đứng nối liền giữa trời và đất. Trên đó, người ta dựng thành một chiếc tổ chim đại bàng. Họ cùng khoác lên mình những bộ trang phục và chiếc mũ làm từ lông chim đại bàng đầu trắng. Và rồi, họ bắt đầu nhảy múa trong những điệu nhạc truyền thống quanh cây cột, với niềm tin rằng họ có thể hóa thành chim đại bàng và đến gần hơn với các vị thần. Một vị thầy Pháp sau đó sẽ dùng một chiếc quạt cũng làm từ lông chim đại bàng chạm vào những người bệnh để truyền đi năng lực chữa trị từ thần linh. Cuối cùng, ông giơ cao chiếc quạt lên trời để chim đại bàng có thể mang những lời cầu nguyện lên đấng tối cao. Trong một số trường hợp, vũ điệu mặt trời còn là một nghi lễ trưởng thành. Các chàng trai trẻ trong bộ lạc sẽ nối mình với cây cột ở trung tâm bằng một sợi dây có móc nhọn đâm xuyên qua phần da trước ngực cực kỳ đau đớn. Họ cứ thế tiếp tục nhảy múa cho tới khi da thịt bị xé toạc ra như một cách hiến tế cho thần mặt trời. Chính vì nghi thức đáng sợ này mà vũ điệu mặt trời đã bị cấm khi những người Mỹ da trắng bành trướng lãnh thổ của họ về hướng Tây vào thế kỷ thứ 19. Ngày nay, nghi lễ này đã được phục hồi để đảm bảo sự tự do tôn giáo tại Mỹ.
nhưng chỉ những chiếc lông từ xác những con đại bàng đầu trắng đã chết mới được chính phủ Hoa Kỳ trao cho những người thổ dân nhằm bảo tồn loài chim biểu tượng quốc gia của xứ sở cờ hoa. Như vậy, có thể nói, đại bàng đầu trắng của nước Mỹ là biểu tượng quốc gia, hội tụ ý nghĩa thiêng liêng nhất từ những thổ dân Bắc Mỹ, ý nghĩa về một đế quốc hùng mạnh nhất từ những hoàng đế La Mã, và ý nghĩa về một quốc gia tự do nhất từ những người cha lập quốc Hoa Kỳ. Mình hy vọng rằng bạn đã học được một điều mới trong hôm nay và sẽ có cảm hứng học một điều mới nữa trong ngày mai. Hãy cùng thảo luận cùng tụi mình về biểu tượng này ở phần comment và tiếp tục ủng hộ team bằng cách ấn vào nút đăng ký, subscribe. Mình là Lương và Sang. Rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.